Câu chuyện mà Nguyễn Hằng mang đến ngày hôm nay có khác đôi chút so với những tập trước đây. Trong tập này thì mình sẽ không kết nối một người đang gặp bất ổn với chuyên gia tâm lý để cùng nói về vấn đề của họ và làm như thế nào để họ giải quyết được những bất ổn của mình nữa. Ở đây thì chúng ta sẽ cùng trả lời những cái câu hỏi về vấn đề tâm lý mà có thể là bạn đã gặp phải, đã nhìn thấy, đã sống trong nó nhưng mà chưa bao giờ biết nó đến từ đâu và cần phải làm gì. Và mình nghĩ không nhất thiết phải là chuyên gia, bạn cũng có thể cùng chúng mình nói về nó, lý giải nó bằng những cái trải nghiệm và sự quan sát một cách tinh tế của chính bản thân mình. Tình cờ thì gần đây mình có nói chuyện lại với một nhân vật cũ trong chương trình Bạn ổn không? Bạn ấy nói về việc mình đã vượt qua nỗi đau bị mối tình đầu phản bội như thế nào và giờ đây bạn ấy đang sống như thế nào. Mình thực sự cảm thấy tò mò bởi vì có một cái chi tiết mà bạn ấy thổ lộ như thế này. Cuộc sống của bạn bây giờ rất ổn và người yêu hiện tại cũng rất tốt. Nhưng mà bạn ấy vẫn không thể quên được những cái cảm xúc và bóng dáng của mối tình đầu của mình. Ban đầu thì mình nghĩ rằng câu chuyện nó thuộc vấn đề thời gian. Có thể thời gian chưa đủ để bạn quên những cái ký ức đó. Và mình đã quyết định phỏng vấn những người lớn tuổi, những người mà có thể là mối tình đầu của họ đã trôi qua hàng chục năm rồi. Ảnh này là ảnh mùa xuân ở Ngã Tư Sở. Nguyễn Hằng gặp bà Liên ở một khu tập thể cũ ở Hà Nội. Bà Liên sống một mình nuôi con gái hơn 50 năm qua sau khi chồng của bà mất trong chiến tranh. Trong căn nhà nhỏ của bà vẫn giữ một cuốn sổ cũ, nơi chép lại những lá thư mà bà và chồng của mình đã viết cho nhau trong suốt những năm chiến tranh. 9 năm thư từ nhá, mà trước kia thì không kể, tại vì nó còn bé thì để ý nhau thì không kể được. Bà cứ viết lá thư nào, có những lá thư ông nhận được mà có lá thư không nhận được. Coi như viết lá thư nào thì anh ấy viết ở trong sổ hết. Và những lá thư bà thấy ngượng nghịu, bà cứ đi bà xé một nửa. Bà cảm thấy đọc lại thấy ngượng lắm, xấu hổ quá. Hơn 60 năm trôi qua kể từ lần đầu tiên gặp gỡ rồi hẹn hò, đến bây giờ thì những câu chuyện ngượng nghịu vẫn còn nguyên vẹn trong ký ức. Đó là mối tình đầu, cũng là mối tình duy nhất của bà. Lúc ông đi bộ đội là bà mới 14-15 tuổi đấy, đại loại như thế. Thế nhưng mà bà chỉ cũng biết vô tư thôi. Anh ấy nhập ngũ rồi thì bắt đầu anh ấy về. Khi ra đây anh gặp thì ở gốc Kỳ Thị ở đỉnh Trung Tự. Lúc hôm ấy cứ đứng để xem anh nói gì, anh là anh để ý từ lâu rồi. Mà không biết là em có biết là anh yêu em bao giờ không? Bây giờ anh đi bộ đội rồi, giờ anh về anh nói với em là em chờ anh đi vài năm rồi anh về. 3 năm, nói 3 năm nhưng mà 9 năm về cưới ở với nhau được 17 ngày. Thế là anh đi được 6 tháng, tức là cưới xong thì anh tin anh hy sinh. Vì sao mối tình đầu lại khó quên như vậy? Bạn có nhớ mối tình đầu của mình không? Nếu là bà Liên thì bà vẫn còn nhớ, dù thời gian đã trôi qua hơn 60 năm. Anh là thanh niên, anh hay tập thể dục lắm. Anh ấy tập mà người to béo lại, bà mới đi học đi qua đấy, bà tết hai cái tóc đuôi sam. Lúc ấy bà cũng còn trẻ còn đẹp ấy. Bà mới ở bên này là có cái máy bóng bàn ấy. Thế bà bảo là anh dạy tôi tập bóng bàn với. Anh dạy cho đánh bóng bàn. Sau ngày xưa thì bà yêu nhau thì đi thầm cái bụng thôi, thỉnh thoảng lướt qua đi học về cái qua chỗ làm. Thế là anh cứ đứng ở cái chỗ tập thể dục, thế là đánh xà đấy, cứ nhìn thấy bà đấy. Thế thì dần yêu nhau. Chỉ gặp nhau thoáng qua trong những năm tháng tuổi trẻ, chỉ ở với nhau có 17 ngày như là vợ chồng. Nhưng mà bà gần như nhớ những câu thoại ngắn ngủi, những dòng thư ngập ngừng trong suốt thời trẻ đấy. Lúc buồn cười lắm, anh về anh đi bê, ăn cơm Bắc anh vào Nam. Tối hôm ấy đến anh bảo mai anh đi vào Nam rồi thì em đưa anh ra ga nhá. Cũng nhận lời nhưng mà sau rồi sợ mà ban ngày người ta nhìn thấy xấu hổ, không dám đưa. Đến không thấy anh đâu cả, đến ngõ mà không thấy đâu cả, buồn đi ra ga xong anh viết một lá thư nhưng mà em mới nhận lời em đưa anh ra ga mà em lại trốn. Lúc ấy tôi thấy ân hận quá, thế là anh thông cảm với nữa, em thấy xấu hổ giận lắm, không thể nào đưa anh ra ga được. Ban ngày người ta nhìn thấy chết, viết thư toàn thư từ thôi. Rồi sau anh có bạn nào về Hà Nội là ông lại viết ra thư. Có chuyện gì xảy ra với não bộ chúng ta sau khi chia tay mối tình đầu nhỉ? Nguyễn Hằng quyết định tìm kiếm sự lý giải của khoa học
và đọc được nghiên cứu của một nhà nhân chủng học người Mỹ, Helen Fisher, 80 tuổi, người đã dành cả cuộc đời để nghiên cứu về tình yêu và nói rằng chúng ta có thể đi bộ xuống phố và hỏi mọi người về mối tình đầu của họ. Bà tin là họ có thể kể cho bạn nghe tường tận chi tiết nó ngay lập tức, và Nguyễn Hằng đã quyết định làm thử. Khi mà dạo bên Hồ Tây thì mình có phỏng vấn một người đàn ông và nhận được câu trả lời như thế này. Để dễ hiểu nhất nhé, là lúc em là một đứa trẻ con nhé, mẹ em đi chợ mua một cái đóa hoa hồng về. Lúc đấy em chưa biết cái hoa hồng nó là cái hoa hồng, em chưa biết là hoa hồng nó có gai. Thế em động vào cái hoa hồng em nghịch, em bị xước tay. Thì sau đấy mẹ em mua hoa hồng về, em vẫn thấy hoa hồng rất là đẹp, nhưng mà em đã biết là cái hoa hồng này nó có gai rồi. Thì cái tình đầu anh nghĩ là nó cũng như thế, tức là mình chưa biết gì về tình yêu mà, đúng không? Mình cũng chưa biết cảm xúc yêu ở nhà, thì bây giờ mình có cái cảm xúc đấy. Mình cũng không biết được là có những cái gì nó đang chờ đợi mình. Nhưng mà kiểu cái việc mà mình đã bị xước tay nó hằn vào đầu mình rồi. Cho dù mình yêu cái bông hồng này đến cái mức như thế nào, mình có sẵn sàng cầm vào nó đi nữa thì mình vẫn đã biết được những cái mà mình sẽ phải chịu nếu mà mình động vào nó. Thích cái nào hơn? Thích mình không biết về cái gai. Gánh nặng lớn nhất đấy là làm sao để quên đi được mình có cái năng lực đấy, để mình tận hưởng từng cái khoảnh khắc hiện tại trong cuộc sống. Cái cảm xúc của em có khi mà em đọc cái cuốn sách em rất yêu thích, cái lần đầu tiên mà em được đọc cái cuốn sách đấy, nó sẽ không thể nào trở lại. Mình sẽ luôn có một cái mong ước thầm kín về cái việc là được một lần nữa trải nghiệm lại cái cảm giác lần đầu tiên đọc cái cuốn sách đấy. Mình cũng nói chuyện với Thủy từ nhiều năm trước, khi mà bạn ấy phải đối diện với một lần tan vỡ khi bị mối tình đầu của mình phản bội. Giờ đây thì Thủy đã tìm hiểu nhiều người và trải qua những cái mối quan hệ khác. Những người mà bạn ấy nghĩ là xét về mặt lý trí thì có thể tốt hơn nhiều so với người cũ. Nhưng mà đến giờ đây, cái cảm xúc với người cũ vẫn là thứ mà bạn thèm khát và muốn có trở lại. Nếu mà để nói một câu để tóm gọn lại mối tình đầu thì tớ nghĩ nó là một cái khởi đầu rất đẹp, rất lãng mạn. Mặc dù kết thúc của nó thì có rất nhiều nuối tiếc, nhưng mà nhìn chung tớ vẫn nghĩ là đấy là một cái chương rất là đẹp trong quyển sách cuộc đời của mình. Tớ khá là bị ám ảnh bởi mối tình đầu, mặc dù là kết thúc nó không tốt đẹp cho lắm, nhưng mà tớ cảm thấy một phần nào đấy tớ hơi bị ám ảnh nó. Thì nói một cách thật lòng đấy là sau đấy tớ có đi tìm kiếm bóng dáng của người yêu cũ ở trong những cái người sau này mà tớ làm quen. Bởi vì ban đầu tớ nghĩ là đấy là người phù hợp nhất với mình ấy, tức là đấy là một cái hình mẫu nó phù hợp nhất với mình, nên mình đi tìm kiếm một người như thế ấy. Nhưng mà nó không thành. Ngày xưa là mình ảo tưởng về thứ mà mình không biết nhá, tức là khi mà mình chưa có mối tình đầu là mình ảo tưởng về thứ mình không biết. Nhưng mà sau khi chia tay mối tình đầu thì mình lại bị ảo tưởng về cái người trong quá khứ mà mình đã gặp rồi. Nhưng mà sau này thì tớ chấp nhận là mình không bao giờ có thể tìm lại nó nữa. Không phải tớ mà bất cứ ai cũng muốn được một lần nữa trải qua những cái cảm xúc như khi mà mới biết yêu mối tình đầu. Bởi vì đôi lúc những cái sự tính toán sau này nó làm tình yêu nó không còn thuần khiết nữa, và nó cũng làm bản thân mình mệt mỏi. Và tớ nghĩ là còn có một cái nữa, đấy là mình bị so sánh. Nếu mối tình đầu là một người rất đẹp, rất tốt thì mình bị so sánh rất nhiều. Và đôi lúc khi mà người sau không đáp ứng được những cái sự so sánh đấy thì mình sẽ cảm thấy rất chán nản và thất vọng ấy. Thì tớ nghĩ là ai cũng muốn được trải qua như thế. Vì sao tình đầu lại đặc biệt? Mình đem câu hỏi này đến với thạc sĩ tâm lý Trần Hương Thảo và hỏi chị ấy về cơ chế tâm lý nào khiến cho tình đầu lại khó quên. Không phải là mối tình đầu mà là tất cả những cái gì lần đầu tiên thì nó đều sẽ khó quên với người ta, bởi vì là trong trí óc của mình ấy nó chưa được ghi dấu bất kỳ một cái hiện tượng nào tương tự như vậy, cho nên là nó sẽ là cái vết đầu tiên ở trong trí não của mình và nó tuân theo cái cơ chế về trí nhớ. Đặc biệt là rất là nhiều những cái sự kiện ở trong mối tình đầu ấy nó vô cùng ấn tượng với người ta, nó gây ra một cái cảm xúc mạnh mẽ và sâu sắc, do đó mà cái sự ghi nhớ nó lại càng sâu sắc hơn. Thế thì cái này nó thuộc về cả trí nhớ có chủ định lẫn trí nhớ không có chủ định của mình nhá. Vì trí nhớ có chủ định ấy là mình sẽ cố gắng mình ghi nhớ một cái điều gì đó, thì một số thứ mà mình cố gắng ghi nhớ trong mối tình đầu nó đều là các sự kiện đầu tiên cả, ví dụ như là lần gặp đầu tiên này, những bông hoa đầu tiên, nụ hôn đầu tiên, vân vân. Mình có ý thức trong cái chuyện mình sẽ ghi nhớ lại cái đó, cho nên mình khi mà nó xảy đến ấy, mình đã chuẩn bị rồi, và khi nó xảy ra xong rồi mình lại còn tiếp tục mình cứ lặp đi lặp lại cái điều đấy để mình phải nhớ nó em, để mình có thể có được cái kỷ niệm, có được những cái mà sau này ví dụ như là đến đúng cái thời điểm đó thì mình sẽ có thể nhắc lại được. Cho nên nó là cái trí nhớ chủ định. Sau đó nó tiếp đến cái phần trí nhớ không có chủ định, tức là những cái điều mà gây ấn tượng mạnh với mình ấy, mình sẽ nhớ lâu á. Thì trong đó nó có rất nhiều những cái sự kiện lần đầu tiên xảy ra trong đời và nó gây cảm xúc cực kỳ mạnh với em, ví dụ như là nụ hôn đầu.
hay là một cái món quà đầu tiên bạn ấy tặng cho mình vui, mình hạnh phúc chứ, vì mình chưa bao giờ được nhận những cái điều đấy cả. Thế lần này là lần đầu tiên, thế thì mình sẽ xúc động này, và cái sự xúc động đấy nó sẽ ghi nhớ ở trong trí nhớ của mình. Về mặt cảm xúc là trí nhớ không có chủ định, thế thì cả trí nhớ có chủ định và trí nhớ không có chủ định của mình đều được ghi dấu ấn rất mạnh mẽ. Do đó mà mối tình đầu thường sẽ khiến người ta khắc cốt ghi tâm là vì như vậy. Hóa ra trên thế giới đã có nhiều nghiên cứu để trả lời câu hỏi của mình. Lần đầu tiên làm một cái gì đó, trải qua một việc gì đó cũng đặc biệt. Nhưng mà với tình yêu thì nó có nhiều điểm thú vị. Nghiên cứu của nhà nhân chủng học Helen Fisher đã cho thấy mối tình đầu thực sự có nhiều điều đáng bất ngờ. Nó không đơn thuần xuất phát từ sự mới lạ ban đầu. Helen và cộng sự của mình đã chụp não của những người đang yêu điên cuồng, và bà nhận thấy mạch não của tình yêu là một con đường nằm ở nơi điều phối động lực, đói, khát, động lực tìm nơi trú ẩn, động lực học hỏi và động lực sáng tạo. Hơn thế nữa, bà cũng phát hiện hoạt động của mạch não tình yêu nằm ở trung tâm nghiện ngập của não. Bạn nghiện ngập khi yêu một ai đó. Tiến sĩ Robin Buckley, huấn luyện viên hành vi nhận thức cho các cặp đôi cho rằng, giống như những chứng nghiện khác, một số chất dẫn truyền thần kinh giống nhau được kích hoạt khi chúng ta đang yêu, như là endorphin, dopamine, serotonin. Bộ não của chúng ta học cách thèm khát sự giải phóng và tạo ra các dẫn truyền thần kinh này. Những chất hóa học này có thể khiến cho bạn cảm thấy hưng phấn và cảm giác khoái cảm mãnh liệt, đặc biệt là khi chúng kết hợp với sự tiếp xúc vật lý. Theo Buckley, việc giải phóng chất dẫn truyền thần kinh thậm chí còn tăng cao hơn khi có quan hệ tình dục. Giống như lần đầu tiên người nghiện lên cơn phê khi thắng cờ bạc, hoặc là lần đầu tiên lên cơn phê heroin, chúng ta muốn trải nghiệm lại lần đầu tiên đó một lần nữa. Buckley cho rằng đây là một lý do khiến cho việc quên đi mối tình đầu trở nên khó khăn. Bộ não của chúng ta nhớ lại cơn phê thần kinh liên quan đến nó và muốn trải nghiệm nó trở lại. Nhiều người trải qua cảm giác lần đầu yêu khi còn là thiếu niên, và đây là giai đoạn mà trí nhớ và khả năng xử lý của con người đạt đến đỉnh cao, theo như cách nói của chuyên gia tâm lý Joseph Bordelon. Vì trí nhớ của bạn mạnh hơn nhiều trong giai đoạn này, nên bạn có nhiều khả năng ghi nhớ lại trải nghiệm yêu một cách sống động hơn. Khi mình hỏi Thủy về việc tại sao mối tình đầu lại khiến cho bạn ấy khao khát và ghi nhớ nhiều như vậy, bạn ấy nói rằng có thể là bạn ấy đang nhớ chính mình của ngày xưa, ở cái tuổi và cái khoảnh khắc bước vào một mối quan hệ mà không toan tính, chỉ có những rung động đơn thuần. Tức là lúc đấy mình có thể thích nhau vì những cái lý do mà nó rất nhỏ bé, mà nói ra thì kiểu người ngoài không bao giờ hiểu được. Chỉ có bản thân mình biết thôi. Nếu bản thân mình biết là tại sao mình lại thích người đấy bằng một cái lý do nhỏ bé như thế thôi. Và lúc đấy mình không toan tính quá nhiều. Lúc đấy mình chỉ mình thích người này thì mình sẽ tiếp tục với người này. Chứ tớ cảm thấy bây giờ khi mà mình lớn lên rồi, để mà chọn ai đấy để bắt đầu một tình yêu ấy, người ta sẽ có một phần nào đấy, có thể không hoàn toàn nhá, nhưng có một phần nào đấy người ta sẽ cân đo đong đếm đến cái chuyện là học vấn, gia cảnh, quê quán, khoảng cách. Đấy, nó là rất nhiều vấn đề, nhưng mối tình đầu thì tớ nghĩ không, hoàn toàn không toan tính gì hết. Người ta chỉ đơn giản là mình thích người này, và lúc đấy mình chỉ nghĩ đơn giản là tình đầu sẽ là tình cuối của mình, thế thôi. Tình đầu đẹp là bởi vì nó không có nhiều sự toan tính ở trong đấy. Cái mối tình đầu nó là cái sự kết hợp của rất nhiều kỳ vọng, ảo tưởng này, rồi không toan tính này, trẻ con này, không biết yêu là gì. Thì bây giờ khi mà bước vào những mối quan hệ sau, tớ không như vậy nữa. Tớ không tìm lại được những cảm xúc đấy. Tức là mối tình đầu nó là ai đó, nó chỉ là một phần rất nhỏ thôi ấy. Bởi vì thật ra tớ nghĩ mối tình đầu nó đẹp ấy, và nó khiến mình say dứt ấy, là bởi vì mình nhớ bản thân mình của cái thuở đầu biết yêu ấy. Tức là hồi đấy mình rất nhiệt huyết ấy, mình rất muốn vun đắp, và mình kiểu cảm thấy cuộc đời, cảm thấy xung quanh lúc nào cũng màu hồng ấy, cảm thấy yêu thì là yêu thôi, không suy nghĩ gì hết. Dù người đấy như thế nào thì mình cũng vẫn thích, chứ nó không phải là bởi vì người đấy tuyệt vời nên là mình mới nhớ về mối tình đầu đâu. Mà tớ nghĩ là một phần lớn là bởi vì mình nhớ về mình trong cái buổi đầu biết yêu đấy, mình rất nhiệt huyết về nó, mình tiếc cái con người trong sáng hồi đấy ấy. Trước đây mình cứ nghĩ là giữ được những cảm xúc trong trẻo của tình yêu đầu thì nó không có vấn đề gì cả, nó tốt thôi. Nhưng mà không phải lúc nào cũng như vậy. Thủy đã mất rất là nhiều thời gian để thoát khỏi ám ảnh về việc so sánh mối tình sau với mối tình đầu, và rất khó có sự trọn vẹn với người đến sau. Bà Liên thì mang những dấu ấn tình yêu đầu đi suốt cuộc đời và không có tình yêu nào khác nữa. Tình yêu đầu thường ảnh hưởng đến tâm lý con người. Tiến sĩ tâm lý trị liệu Nilo Dadasti ở New York cho rằng những cảm xúc mà chúng ta đang trải qua với tình yêu đầu tiên trở thành bản thiết kế cho chúng ta tiếp cận các mối quan hệ trong tương lai. Theo một cách rất thực tế thì nhận thức về tình yêu thuần khiết nó cũng giống như tình yêu thuần khiết dành cho gia đình, được hình thành từ tuổi thơ.
và ý tưởng của chúng ta về tình yêu lãng mạn bị ảnh hưởng bởi cách mà chúng ta trải nghiệm nó lần đầu tiên. Thạc sĩ tâm lý Trần Hương Thảo lo ngại về những mặt trái của sự lãng mạn hóa này và cho rằng những vọng tưởng về tình yêu đầu thường là không thật. Nếu như mà mình lấy nó làm cái đối tượng tiêu chuẩn tốt, tức là tất cả mọi thứ đều không bằng nó, thì chắc chắn là cái hệ lụy cho cái phía sau đấy là không có cái gì bằng cái đó hết á. Cho nên là tôi luôn luôn trong trạng thái là mình sẽ không hài lòng với những cái điều đến sau. Và khi mà mình không hài lòng với những cái điều đến sau như vậy ấy, thì mình lại tìm thêm một cái điều đến sau nữa để thử xem là nó có thể làm thỏa mãn, làm hài lòng mình được không. Và như vậy thì những cái sự chuyển tiếp liên tiếp như vậy, hoặc là thậm chí có những người họ rất cố chấp, họ sẽ quay lại với cái mối tình đầu, quay lại với những cái điều mà họ bỏ lỡ và họ cảm thấy tiếc nuối. Nhưng mà sự thực là tất cả nó đều là cảm xúc của mình vào thời điểm đó, chứ nó không phải là cái con người đó, hoặc là nó không phải là cái sự kiện đó làm cho mình thấy tiếc. Cái thứ mình tiếc nhất nó chính là cái cảm xúc trong trẻo đầu đời. Lần đầu tiên tôi được trải nghiệm tất cả những cái điều đấy. Cho nên là nếu như mà nó không lặp lại được, nó không thăng hoa được đúng lên cái nấc thang đó, thì mình sẽ thấy tiếc nuối và mình sẽ muốn thay đổi, mình sẽ muốn chạm vào. Giống như là em đã từng đạt được tới cái đỉnh cao đó rồi ấy, ngấp nghé kém một chút xíu thôi là em thấy khó chịu rồi. Dù sao đi chăng nữa thì khi mà thoát khỏi ám ảnh về mối tình đầu và xếp nó như một phần trong quá khứ, thì Thủy nhận thấy rằng nó rất là đáng trân trọng, cho dù bạn ấy nói rằng là bạn ấy chưa hết nuối tiếc về những gì đã trải qua. Bây giờ thì mình chấp nhận là có nhiều thứ nó chỉ là quá khứ thôi, mình không thể trở lại như xưa nữa. Nhưng mà bởi vì nó là quá khứ và mình không thể thay đổi được ấy, nên là mình nhìn nhận thấy là nó rất đẹp, nó cực kỳ đẹp và mình rất trân trọng nó. Còn nói là tình đầu đã cho mình cái gì, cho tớ cái gì ấy, thì tớ nghĩ là không có mối tình đầu thì không có bản thân tớ bây giờ. Tức là cái mối tình này nó đã xây dựng mọi giá trị. Bây giờ có một bản thân tớ là một cái phiên bản tốt hơn ở bây giờ ấy. Kiểu nó là một cái động lực ấy để mình phấn đấu, mình trở nên tốt hơn. Xong rồi nó cũng là một cái điểm tựa nữa để mình biết được là mình có ra ngoài làm cái gì đấy, hay là mình có sai một cái gì thì ở đằng sau vẫn luôn có một người lúc nào cũng ủng hộ mình, đứng về phía mình để mình có can đảm mình làm nhiều thứ ấy. Mình không tự tin lắm để kết lại chương trình bằng một bài học hay là lời khuyên nào đó về chuyện yêu hay là đối xử như thế nào với những cảm xúc trong trẻo đầu đời đã qua. Vì cá nhân mình nghĩ rằng ai cũng có thể là chuyên gia tình yêu nếu như thực sự sống trong nó và trải qua nó. Người đàn ông bên Hồ Tây có một kết luận như thế này khi mình hỏi làm thế nào để mối tình đầu không trở thành rào cản cho những mối tình sau. Nói chung là làm bất kể một cái việc gì đấy với một cái đầu óc trống rỗng, tức là cứ lao đi mà làm thôi. Họ gọi là cắm đầu cắm cổ. Không phải dễ dàng làm được cái đấy, tại vì là nhiều khi muốn cũng không hẳn là muốn được. Muốn luôn giữ được cái cảm xúc nguyên tuyển. Anh cứ luôn cố gắng để vươn tới cái đấy. Có cái được, có cái không. Kiểu nếu mà phải cố thì với anh cái đấy là không phải là yêu luôn. Phải cố để có cái cảm xúc đấy thì với anh không phải là yêu. Vẫn còn nhiều nghiên cứu cần được thực hiện về tác động thực sự của tình yêu lên não bộ con người. Nhưng mà theo những gì chúng ta hiểu cho đến nay thì tình yêu không chỉ ảnh hưởng đến chúng ta khi mà chúng ta trải nghiệm nó. Tác động của nó lên sinh học của chúng ta có thể được cảm nhận trong suốt quãng đời còn lại. Và sức mạnh của hiện tượng này có thể là khó giải thích và khó hiểu được. Như Albert Einstein đã từng nói, làm sao mà bạn có thể giải thích bằng các thuật ngữ hóa học và vật lý về một hiện tượng sinh học quan trọng như là tình yêu đầu tiên. Hãy chia sẻ trải nghiệm tình yêu đầu của bạn với chúng mình nhé. Mình tin là khoảnh khắc mà bạn sống lại những cảm xúc đấy đều là những khoảnh khắc đẹp. Em với chồng em thực ra là vẫn ở cùng nhà nhưng mà ly thân khoảng 2 năm rưỡi rồi. Coi như là bạn chăm sóc con nhưng mà không có trao đổi với nhau, không có quan hệ gì hết. Nhiều khi nó nhận ra ấy, hiểu trong cuộc sống tự nhiên một ngày mình cảm thấy là mình nó cô đơn quá ấy. Nó không làm leader trong cái gia đình ấy. Gia đình em đã có leader rồi còn gì, là em đó. Vâng thưa quý vị, thật ra không có biến cố hay là xung đột nào dữ dội quá, nhưng mà chị vẫn muốn một lần được ngồi nghiêm túc nhìn lại để có thể giải quyết được cái nỗi cô độc xuất hiện trong mình vào một số thời điểm nhất định. Nhân vật của ngày hôm nay đã nói như vậy trước khi có cuộc trò chuyện này. Nguyễn Hằng nghĩ rằng sẽ có nhiều thứ mà chúng ta, kể cả những người đã hay là chưa bước vào hôn nhân, có thể nhận ra và học được từ câu chuyện này.